Wow. Kia là Đấy, tàu khác à? đấy, đấy, nhìn đi, đấy, cái đoạn này đấy. Wow. Nào, quay mặt. Nhìn thấy cái đầu ấy. Rồi, cái đoạn. Cái đoạn thấy được cái đầu tàu rồi đấy. Ôi đẹp chưa kìa. Trên kia. Trong veo nhỉ. Sao cái dây điện này một mình. Chỉ một cái. Bãi biển kia dễ là lấy cho mấy cái gì sáng. Đây, sắp đến cái đoạn tàu cua này. Ngã hết một lượt. Con đừng có tắt cái nhạc. Đấy, bắt đầu thấy đầu tàu đấy. Wow. Nhìn thấy con run một lượt nó giảm. Thấy rồi kìa. Wow. Chỗ này chỗ nào? Để... Đấy, đầu tàu đấy. Ô. Tàu được. Đó, thú thế rồi này. Phải nhìn thấy cái đầu tàu ấy. Đấy. Ôi, kìa. Ôi, đằng kia. Ôi, đi tuần đi làm bên đây không? Kìa, như kiểu nhìn xuống bãi biển Lăng Cô kìa. Lúc mình ở Lăng Cô mình nhìn lên. Biết biển đẹp rồi. Thực sự không chụp được đâu. Dài cắt. Sọt bé. Sáng thì sáng. Đó. Em không sao. Ô. Đẹp ghê. Chị nhìn. Chị nhìn vừa quay ra nó quay ra thì nó bảo quay ra 2 ngày. Chưa thấy nói năm gì. Em nhảy ngon được rồi. Anh không quay dây điện. Anh vừa mới sáng lên gọi Đã bấm rồi. Con này, đấy, nhìn đầu tàu kìa con. Kìa, nhìn đây, nhìn bố. Nguyên chung rồi thôi. Đầu lại che hết rồi.
nhìn để chụp ảnh cứ còn dí hết đầu vào cái cửa kính. Người ta còn để nhìn cái đầu tàu mà. Đây là bãi tắm kìa. Bắt đầu là đi xuyên vào trong rồi đấy, không đi theo mép đấy nữa đâu. Ok, đây, thôi, cái đầu nó chui vào rồi. Không mà mẹ. Ừ. Thế nói năm gì cả. À không. Đấy, đoạn này mới là đoạn đẹp đây này. Cứ nằm mình nằm vậy. Lúc đấy cùng bắt đầu là sóc cái này. Bây giờ ra là nặng nó sẽ hết sóc. Quay đầu nó vì đầu nó lắp vào máy nó sẽ hết sóc. Còn nó sóc cái đoạn trong đấy thôi. Sắp vào rồi. Thấy đầu chạy. Hóa ra đến nãy giờ vẫn chưa đến. Đấy, nhìn thấy Đà Nẵng rồi kìa. Wow. Đấy. Như là riêng giờ nhìn thấy thành phố Đà Nẵng như kìa. Đấy. Sắp hết rồi đúng không? Sắp hết đều rồi. Sắp hết đều đó. Đấy, nhìn thấy chưa? Thành phố Đà Nẵng đấy. Bắt đầu à? Bây giờ. Bắt đầu à? Đi chậm đấy nhở? Đâu, cửa đấy đâu. Dạo này vừa hạ toa xe mà vừa hạ đầu máy. Đấy, đoạn quay kìa con kìa. Nào, đưa mặt đây, đưa mặt đây. Chuyển sang cái này. Đây nó phải. Đang quay. Đâu? Đó, trời ơi, mắt kém vừa. Có gì môi mây mà. Đây đây. Cái tí chụp Đó, chấm. nó. Thôi không quay được. Ồ, đẹp. Đấy, nhìn này. Nó nhiều. Trời đất đang quay. Con có đồ. Quan tâm. Có thằng này không? Xong kêu mày đứng. Ta về. Bơi làm sao nữa? Có bãi cát đâu mà nhảy xuống chuyện. Gì? Tiếp chơi lớn lắm đấy. Một lần cho mãi mãi.
đã. Nhanh không có tàu luôn. Chị ra đây, chị cho nó biết sao con đang quay. Thôi phải dặn đến cái phát triển của nó ấy. Không nói sắp tạm dừng nói. Đứng thế này. Đây con đứng thế này. Really enjoyed Hanoi. Really nice. You have a really good English. Are you having holidays here? Yes. Where are you going? To Japan. You're welcome. You're welcome. Oh, what's your name? Nào con đang quay. Con nói đi. Nào con quay. Paula. And you're with my boyfriend there. Singer. He's Italian, from Italy. So Italy and Spain are close in Europe. Like Vietnam and Thailand, for example. It's really close. Yes, we're here holidays. We went to Hanoi. Then we went from Hanoi to Halong Bay, Dubai to Halong Bay. We stayed one night there, doing a cruise. Then we went to Ninh Bình. We did Bangkok, really nice. Then we did, what did we go to? We went to Phom Nham. We loved Phom Nham. Then we went to the caves in Phom Nham, inside the caves, and it was beautiful. We loved it. One of the best experiences of our lives. And after that, we went to Dong Hoi and we got the train, and we're going to Da Nang. And after Da Nang, Hoi An. Chị ở khách sạn nào không? Chị ở đâu? Chị đi đâu tiếp? Chị vào Đà Nẵng chị định ở đâu? When you go to Đà Nẵng, when In Da Nang, we're gonna stay just to eat. We're gonna eat in a restaurant, and then we're gonna go to Hoi An. Already. em có đi Hội An? Sorry? You too. Oh, you're going to Hoi An? Hội An luôn à? That's nice. We're gonna stay in a hotel close to the sea. In how's it, the beach called? Penang? No, I forgot the name of the beach. In the seaside. Not in Hanoi, or Hoi An city center, but outside. It's really, really nice. Chị, We like this country. chị không tham gia câu chuyện à? Em đến với chị. To Spain? That's nice. You should come. It's really nice. It's different. It's really different. But it's Bên kia biển kia. It's more. But I like this country. You're lucky to be from here. It's really nice. Really nice. Bye. Nice to meet you. Chị phải hỏi chị ạ. Chị thấy đọc đấy. Con thì tự nhiên đâu có nghe được cái gì thì nghe thì mình đi được. Người ta rất là thân thiện. Và khi mà mình đến được. Mẹ không biết quay này kìa. Con đang quay mẹ. Đến lượt em mẹ. Đấy là mình không quay à. Đi, đi Ninh Bình rồi đi Quảng Bình. Chị đến Ninh Bình, Tam Cốc Bích Động. Chị đến Hội An. Con lại cứ đi. Chị ăn ơi, ăn ở đâu mà chị cần phải ăn? Đà Nẵng xong rồi mình đi chơi Đà Nẵng xong rồi đi Cù Lao Chàm xong rồi đi Hội An. Hội An là chỗ ăn được nhiều cái đèn lồng ấy. Nhìn từ zoom mà nhiều đèn lồng. Ôi mỏi tay quá. Ở đây á? Đâu đâu đâu.
quay mặt đây, quay mặt đây. Ở đây không trông bằng ở Riêng quay mặt đây. Mẹ đứng hẳn lên chiều cao cho nó khác biệt không? nói chuyện nó dần dần nó cứ nói liên thiên bát đạp đấy người ta hỏi gì bây giờ mình đi bắt chuyện với một bà là ôi trời sao mà drang em thích cái khuyên mũi bắt cả bạn trai chị đi theo Cái đấy bố mày nói chứ mày nói đâu.